Xin kính chào quý bà con và quý anh chị đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Sáng ngày 19 tháng 4 năm 2026, chúng tôi xin gửi đến bà con bản tin phân tích nhanh thị trường hồ tiêu với những diễn biến mới nhất, giúp bà con có thêm cơ sở tham khảo trước khi quyết định bán hàng. Trong phiên giao dịch chiều hôm qua, thị trường hồ tiêu trong nước tiếp tục ghi nhận tín hiệu tích cực, khi giá thu mua tăng nhẹ so với ngày trước đó. Mức tăng khoảng 500 đồng mỗi ký, tuy không lớn, nhưng lại mang ý nghĩa quan trọng trong bối cảnh thị trường đang dần phục hồi sau giai đoạn trầm lắng. Đáng chú ý, xu hướng tăng không chỉ xuất hiện cục bộ, mà đã lan rộng tại nhiều khu vực trọng điểm, cho thấy lực cầu trên thị trường đang được cải thiện rõ rệt. Các doanh nghiệp và đại lý thu mua bắt đầu quay trở lại với nhịp độ ổn định hơn, góp phần củng cố mặt bằng giá trong nước. Dưới góc nhìn chuyên gia nông nghiệp, diễn biến tăng nhẹ liên tiếp trong vài ngày gần đây, phản ánh quá trình chuyển dịch từ giai đoạn tích lũy sang phục hồi. Dù tốc độ tăng còn chậm, nhưng xu hướng đang đi theo hướng tích cực và có nền tảng tương đối vững. Ở chiều ngược lại, thị trường xuất khẩu của Việt Nam vẫn đang duy trì trạng thái đi ngang trong khoảng một tuần trở lại đây. Việc giá xuất khẩu chưa có điều chỉnh mới, cho thấy các doanh nghiệp vẫn đang thận trọng, chủ yếu quan sát thêm tín hiệu từ thị trường quốc tế trước khi đưa ra quyết định mua mạnh hơn. Trên thị trường thế giới, do rơi vào thời điểm cuối tuần, nên hoạt động giao dịch gần như chững lại, giá cả không ghi nhận biến động đáng kể. Tuy nhiên, điều quan trọng là mặt bằng giá vẫn được duy trì ở mức cao, đặc biệt tại các quốc gia sản xuất lớn. Đây chính là yếu tố nền tảng giúp nâng đỡ thị trường trong nước. Khi giá thế giới không suy giảm, áp lực bán ra trong nước cũng giảm theo, tạo điều kiện để giá nội địa duy trì đà phục hồi ổn định. Có thể thấy, sự kết hợp giữa lực mua nội địa cải thiện và giá quốc tế ổn định, đang tạo ra trạng thái thị trường khá cân bằng, nhưng theo hướng tích cực hơn so với giai đoạn trước. Trong ngắn hạn, nếu lực cầu tiếp tục được duy trì và thị trường xuất khẩu có tín hiệu cải thiện, giá hồ tiêu trong nước hoàn toàn có khả năng tiếp tục nhích lên trong những phiên đầu tuần tới. Tuy nhiên, cũng cần lưu ý rằng, đà tăng hiện tại vẫn mang tính thăm dò, chưa đủ mạnh để hình thành một xu hướng tăng rõ rệt trên diện rộng. Thị trường vẫn cần thêm thời gian để xác lập xu hướng bền vững hơn. Tổng thể, thị trường hồ tiêu đang bước vào giai đoạn phục hồi ban đầu, với tín hiệu tích cực dần rõ nét. Đây là thời điểm quan trọng để bà con theo dõi sát diễn biến cung cầu, đặc biệt là phản ứng của thị trường xuất khẩu trong những ngày đầu tuần. Về chiến lược, bà con nên cân nhắc kỹ thời điểm bán ra, tránh bán vội khi thị trường đang có dấu hiệu phục hồi, đồng thời tận dụng các nhịp tăng để tối ưu hiệu quả kinh tế cho sản phẩm. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua hồ tiêu trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước tại một số khu vực trọng điểm các địa phương, để bà con mình tham khảo, đưa ra quyết định giá bán cho vườn hồ tiêu của nhà mình nhé. Giá hồ tiêu xuất khẩu Việt Nam. Tiêu đen loại 500g trên lít, 6.100 đô la Mỹ trên tấn. Tiêu đen loại 550g trên lít, 6.200 đô la Mỹ trên tấn. Tiêu trắng, 9.000 đô la Mỹ trên tấn. Xu hướng, đi ngang, ổn định. Giá hồ tiêu thế giới. Tiêu đen Indonesia, 7.043 đô la Mỹ trên tấn. Tiêu trắng Indonesia, 9.279 đô la Mỹ trên tấn. Tiêu đen Brazil, 6.150 đô la Mỹ trên tấn. Tiêu đen Malaysia, 9.300 đô la Mỹ trên tấn. Tiêu trắng Malaysia, 12.200 đô la Mỹ trên tấn. Nhận xét, ổn định, không biến động cuối tuần. Giá hồ tiêu trong nước. Đắk Lắk, 140.000 đến 141.500 đồng mỗi ký. Đắk Nông, 139.500 đến 141.000 đồng mỗi ký. Gia Lai, 139.000 đến 140.000 đồng mỗi ký. Phú Yên, 139.000 đến 140.000 đồng mỗi ký. Kon Tum, 139.000 đến 140.000 đồng mỗi ký. Đồng Nai, 141.000 đến 141.500 đồng mỗi ký. Lâm Đồng, 141.000 đến 141.500 đồng mỗi ký. Bình Dương, 141.000 đến 141.500 đồng mỗi ký. Bình Phước, 141.500 đồng mỗi ký. Bà Rịa Vũng Tàu, 142.000 đồng mỗi ký. Phú Quốc, 138.500 đến 139.000 đồng mỗi ký. Dưới góc nhìn chuyên gia nông nghiệp, thị trường hồ tiêu hiện tại đang cho thấy những tín hiệu vận động tích cực, theo hướng củng cố nền giá sau giai đoạn điều chỉnh. Đà tăng nhẹ của giá tiêu nội địa trong những phiên gần đây, phản ánh lực cầu thu mua vẫn đang được duy trì khá ổn định. Dù mức tăng chưa lớn, nhưng việc giá liên tục giữ được xu hướng đi lên,
cho thấy tâm lý thị trường đã cải thiện rõ rệt, áp lực bán ra không còn chiếm ưu thế như trước. Đáng chú ý, vùng giá từ 140.000 đến 142.000 đồng mỗi ký, đang dần hình thành như một mặt bằng giá mới mang tính phổ biến tại nhiều khu vực trọng điểm. Đây là tín hiệu cho thấy thị trường đang bước vào giai đoạn tái cân bằng và thiết lập nền giá ổn định hơn. Trên bình diện quốc tế, việc giá hồ tiêu thế giới tiếp tục duy trì ở mức cao và ít biến động, đang đóng vai trò như một trụ đỡ quan trọng. Khi thị trường toàn cầu không xuất hiện áp lực giảm, thị trường trong nước có thêm điều kiện thuận lợi để duy trì xu hướng tích cực. Bên cạnh đó, yếu tố thời điểm cuối tuần khiến hoạt động giao dịch chậm lại, cũng góp phần làm cho biên độ dao động giá thu hẹp. Tuy nhiên, điều này không mang tính tiêu cực, mà ngược lại còn cho thấy thị trường đang trong trạng thái ổn định và tích lũy. Tổng thể, thị trường hồ tiêu sáng ngày 19 tháng 4 năm 2026 đang vận động theo hướng ổn định đi lên, với nhịp tăng chậm nhưng có cơ sở. Xu hướng phục hồi vẫn đang được duy trì, dù chưa xuất hiện động lực đủ mạnh để tạo ra sự bứt phá rõ ràng trong ngắn hạn. Trong bối cảnh này, giai đoạn đầu tuần tới sẽ đóng vai trò quan trọng trong việc xác lập xu hướng tiếp theo của thị trường. Những biến động từ hoạt động xuất khẩu và lực mua của doanh nghiệp sẽ là tín hiệu then chốt mà bà con cần theo dõi sát. Về chiến lược, việc cân nhắc thời điểm bán ra nên được đặt trong bối cảnh thị trường đang dần hình thành xu hướng mới. Tránh bán vội trong giai đoạn giá đang phục hồi, đồng thời tận dụng tốt các nhịp tăng để tối ưu hiệu quả kinh tế, là hướng đi phù hợp ở thời điểm hiện tại. Kênh Miệt vườn Tây Nam sẽ tiếp tục đồng hành cùng bà con, cập nhật giá nông sản mỗi ngày một cách nhanh chóng và sát thực tế nhất. Nếu thấy thông tin hữu ích, bà con đừng quên ủng hộ kênh bằng một lượt thích, đăng ký và chia sẻ để lan tỏa đến nhiều người hơn. Kính chúc bà con nhiều sức khỏe, mùa vụ thuận lợi và giá nông sản ngày càng khởi sắc. Xin kính chào và hẹn gặp lại bà con trong bản tin tiếp theo.